Đây hello xin chào các bạn rồi. Tôi vừa qua chợ kênh sao rẻ thì.com. Đây. Hôm nay đang có quạt thần thánh đây. Điện cơ. Vivo Vita con này nó đang bị tình trạng là bật nó chạy các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ có một bài review cho bạn về sửa quạt. Tiến hành sửa repair fan. Cái quạt này nó đang bị tình trạng là không chạy. Bắt đầu vào mùa hè rồi, cái quạt này dùng rất là nhiều. Dòng này là dòng quạt truyền thống thôi, không có gì cả. Cơ bản nhất của dòng quạt rồi. Đây, chạy dòng 3 cánh, nếu mà các bạn muốn chạy êm thì thay bằng cánh cứng kia cũng được. Nút bấm này, nút bấm cơ, nút bấm cứng đấy. Một hẹn giờ thế thôi, chức năng cơ bản. Đây, chờ chút xem quay nào. Cánh còn rất là trơn nhá, thế thì khả năng không chết cái phần túc năng trên đâu. Phần động cơ ấy nó đang bị ở cái phần từ cái dây ra này vào trong mạch này, đang có mạch ở phần dưới, có vấn đề này. Bây giờ ta sẽ tháo phần đằng sau để xem phần phía sau nó có cái gì. Đây, cho bạn xem một vòng luôn. Đây là phía sau của chiếc quạt bạn nhá. Quạt này là dòng quạt truyền thống thôi, không gì cả, nhưng mà nhìn cái ruột bên trong họ làm rất là tốt luôn này. Cuộn dây đồng rất là to này. Quạt này quạt kiểu như quạt đời đầu ấy. Nó làm cái phần vỏ viết gia công rất là tốt. Đời sau này thì quạt này thường là họ cắt bớt đi cái phần này, cái cuộn dây thì nó làm rất là nhỏ, chạy nhanh nóng lắm. Tụ 1.5 thôi, tụ nhỏ, chạy êm lắm. Con này mình sẽ mang xịt bụi ra cho nó sạch này. Cái nhà này là chạy theo kiểu này, chạy rất lâu rồi không tiến hành vệ sinh quạt bẩn. Đây là quạt sau khi tiến hành vệ sinh bạn nhá, nhìn lại như mới ngay. Đây, xịt sạch rồi. Bây giờ sẽ bắt đầu tiến hành cắm điện cho nó chạy thử xem làm sao. Bắt đầu tiến hành cắm điện, bởi vì thường những cái quạt này nó hay bị cái tình trạng là chết ở cái phần dây cắm này, nó bị gãy cái cổ dây thôi. Bệnh cơ bản nó không có gì cả. Đây, bây giờ mình sẽ cắm điện cho nó chạy. Cái quạt này nhé, quạt này thì mình tiến hành bật lên thì nó có vấn đề là nó vẫn chạy bạn ạ. Chứ không phải chạy mà tức là khi bật lên cái quạt cái cánh nhích này, nó hơi nhích một cái đây cho bạn xem này. Tức là bộ này nó đang có vấn đề liên quan đến phần ấy rồi. Này bạn thấy không? Động cơ nó kêu rồi. Đang có khả năng đứt dây ở khu trên này. Cánh thì rất là trơn luôn. À, đây này, cái núm này này. Cái núm vặn này đang vấn đề này. Cái núm vặn chỉnh hẹn giờ đang vấn đề ở đây này. Phải bóc này ra xem núm hẹn giờ nữa. Vặn xoay tít theo lò luôn rồi. Khả năng cái này sẽ bỏ cái núm hẹn giờ đi nhá, không cần dùng nữa. Đây là phần ruột bên trong nhá, phần bên trong có cái phần nút bấm bạn đây này, bạn sẽ thấy nó có một cái điểm rất là lạ này. Không phải lạ mà nó rất là bình thường luôn. Chính chỗ này là rất nhiều thóc này. Cái này là nhà chắc bác này bác làm thóc luôn đây này. Làm ruộng. Thóc rất là nhiều, vẫn còn bám trong này. Chỗ này thóc bay vào đây chắc là để gần mấy cái bì thóc quả này. Giờ mình sẽ bây giờ cắt cái khu hẹn giờ nhá. Đây cái dây hẹn giờ này, nó vào dây đỏ này. Cắt cái dây này ra này, đấu trực tiếp đây luôn này. Bỏ cái dây hẹn giờ đi, không cần dùng nữa. Đấu hai dây này. Đây nha, đây là mình sẽ tiến hành đây phần đầu nối mình đã làm xong cho bạn xem này. Cái dây này sẽ là dây chung này. Đây dây cộng này, cấp vào 3 cái dây này sẽ ra 3 chế độ quạt quay nằm ở đây. Đây, còn đây cái dây tung năng mình bỏ vào nhá. Mình để riêng ra đây để tránh nó bị chập. Bây mình sẽ bắt vào đốc đây. Bắt đầu đây. Và mình sẽ cho nó chạy thử luôn xem nào. Sau khi mình thay xong cái nút thì thay bỏ cái hẹn giờ nhá, thì đang có một cái vấn đề phát sinh là cái bộ này đang có vấn đề của bạn này này. Mình bật số 3 lên nhá, thì cái các bạn nhìn này, nó báo 39W này. Giờ bộ này đã có ăn điện nhưng mà quạt cánh không quay. Mình bật một số khác xem nào. Nào xem nào. Số 1 thì lên 5W này. Số 2 lên bao nhiêu W này? 7W. 7W. Số 3 thì nó lên là 39W. 39 đã con này phải quay đúng. Thì còn đang bị chập ở trong cái khu này này, khu trong này. Dính khu trong này khá nặng ấy, mình sẽ phải tháo cả cái khung lồng cánh ra mới xử lý được. Đây nha, bây giờ mình sẽ cho bạn xem này, cái bộ này mình mới phát hiện ra nó có cái này này, bật số 3 này. Bạn nhìn nó quay này. Tức là cái này phải có mồi nó mới chạy các bạn ạ. Mình đang nghi con tụ rồi.
Đấy, nó đang nghỉ, mình đang đi con tụ sau vấn đề. Bây giờ mình sẽ lấy thử con tụ 2 mi, mình lắp thử cho này xem nó có thay đổi gì không nhé. Đấy, bộ này đang có vấn đề với con tụ đằng sau rồi. Đấy là sau khi mình đã tiến hành thay con tụ các bạn đây, lắp con tụ 2 mi các bạn nhìn này. Đây. Thì nó có một vấn đề phát sinh là các bạn ạ, nó đích phải tại con tụ ở đâu. Con này đang lấy đứt cuộn dây bên trong này này. Ra cái dòng từ nó không ra các bạn ạ. Đây này. Thiếu vòng từ. Đứt cuộn dây bên trong, khả năng bị chập đâu rồi. Bây giờ mà tháo ra để nghiên cứu cuộn dây này thì khá là mất thời gian, thành ra là cũng hơi căng các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ tháo sâu hơn nữa để xem phần bên trong, nếu mà nặng quá thì thôi các bạn ạ. Không nên thay, bởi vì nếu mà thay cái cuộn dây đồng bên trong thì tốn kém quá, mà nó không cần thiết lắm. Mua cái khác nó nhanh.